Không khó để bắt gặp không khí nhộn nhịp, tấp nập kẻ bán người mua từ lúc trời còn tờ mờ sáng. Là những loại trái cây miệt vườn miền Tây thơm ngon vừa mới thu hoạch xong. Là những món ăn mang đậm hương vị sông nước. Hôm nay hãy cùng Vivu Việt Nam khám phá chợ nổi Cái Răng, xem có gì độc đáo mà tạp chí du lịch World of Guides của Anh Quốc bình chọn là một trong 10 khu chợ ấn tượng nhất thế giới. Trong khi đó, trang web du lịch nổi tiếng Your Amazing Places thì bình chọn là một trong 5 chợ nổi đẹp, thú vị nhất khu vực châu Á. Tất cả những đặc sản ấy đã biến chợ nổi trở thành địa điểm du lịch nổi tiếng của vùng đất Tây Đô. Chào mừng anh đến với chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ. Thật ra chợ nổi Cái Răng là rất là nổi tiếng rồi. Nó là một địa điểm du lịch mà thường khi đến Cần Thơ hoặc là những tour du lịch miền Tây thì sẽ ghé qua chợ nổi Cái Răng. Ngày xưa là do là đường thủy nó phát triển và đường bộ nó không phát triển á, nên cái việc mà giao thương buôn bán là ở trên sông nhiều thì mới hình thành chợ nổi. Nhưng mà bây giờ á, là đường bộ nó phát triển quá rồi đường không nữa thì không biết là cái văn hóa ở chợ nổi nó có khác xưa nhiều không? Cái văn hóa chợ nổi mà đã hình thành cách đây hơn 100 năm cho tới hiện tại bây giờ thì đã thay đổi đi rất là nhiều. Thứ nhất á, Ngân có thể là cảm nhận ngày xưa khi mà chợ nổi mới vừa lập ra, những cái nét ban đầu á thì chỉ toàn là những người dân bản địa họ trao đổi hàng hóa, và đặc biệt có một số tàu thuyền khác từ những cái vùng, ví dụ như là Ngân có thể là nhìn thấy ở phía trên những cái thân tàu đó họ có thể ghi một số cái ký hiệu, ví dụ như tàu đó AG tức là An Giang đúng chính xác, An Giang, đó là tập hợp những tàu thuyền ở những vùng khác, và đặc biệt họ trao đổi hàng hóa nè, mua bán. Bây giờ thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều du khách, đặc biệt là du khách miền Trung, miền Bắc, và có cả những du khách nước ngoài nữa. Họ đến đây tham quan và tìm hiểu, tại vì thực ra chợ nổi Cái Răng của chúng ta đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia năm 2016. Ngân cũng muốn trải nghiệm thử, tại vì Ngân thật ra là Ngân chưa tới chợ nổi bao giờ hết. Thì bây giờ mình có thể ghé một cái ghe nào đó hoặc là kêu cái ghe nào ghé lại để mình trải nghiệm thử không nè. Ok nè, bây giờ mình đây. Dạ. Chào anh chị. Dạ chị ơi, mình có trái cây gì ạ? Xoài, dạ. Ủa xoài đó là xoài gì vậy chị? Cái này xoài cắt hồng. Xoài cắt hồng. Dạ. Ơi, còn chôm này chôm Thái nha. Dạ. Chôm Thái trồng tại miền Tây. Dạ. Ồ, dạ. Chôm Thái trồng tại miền Tây. Chị ơi, chôm bao nhiêu 1 kg vậy ạ? 60.000 1 kg. Cho em 1 kg đi ạ. Dạ. Dạ. Em 1 kg đi. Chị ơi, em thấy là cái trái xoài đó gọt rồi, có nghĩa là cho khách thử đúng không ạ? Em có thể thử. Đây là bào mẫu sống hết. Dạ. Đồi này là nó chưa có chín được, chín mùa nha. Dạ. Nó mới ngọt nữa. Dạ. Còn cái này là nó chỉ là nó mới chín tới nè. Dạ. Chưa có ngọt luôn. Là nó chưa ngọt ngọt hả chị? Đúng rồi, nó chín ngọt, chín nhiều nó mới ngọt đậm. Cái này là cũng trồng ở đất miền Tây đúng không? Đúng rồi. Dạ. Cái giống cây này ở miền Tây hết. Dạ. Giống con. Vậy là của em là bao nhiêu chị? 130 em ơi. Dạ, 130.000 để em gửi. Dạ rồi, em cảm ơn chị nhiều nha. Dạ, em cảm ơn chị nhiều. Dạ, em cảm ơn chị. Dạ. Vivu chợ nổi, ngồi chồng chành giữa mênh mông sông nước, thưởng thức trái cây và ngắm nhìn các ghe nhỏ qua lại trên sông. Cảm nhận nhịp sống phồn thịnh của xứ sở, quả là một trải nghiệm khó quên. Để khách hàng có thể nhận biết được ghe thuyền mình đang bán những sản vật gì, người bán sẽ treo sản vật đó lên cây sào cắm trước mũi ghe. Bây giờ cây này được gọi là cây bẹo. Theo đó, hình thức bẹo hàng được xem là nét văn hóa giao thương độc đáo ở chợ nổi. Đó là một cách quảng cáo sản phẩm không ồn ào nhưng lại mang đến cho du khách cũng như khách hàng những nhận biết thú vị. Mặc dù chỉ là ngôi chợ buôn bán trên sông bằng phương tiện tàu ghe, nhưng chợ nổi Cái Răng sầm uất không kém gì các chợ trên đất liền. Với sự kết hợp độc đáo giữa văn hóa, ẩm thực và cảnh quan sinh động, chợ nổi Cái Răng là một điểm đến thú vị cho du khách khi ghé thăm Cần Thơ. Rồi bây giờ thì Thoại sẽ lại tiếp tục dẫn Ngân đi tham quan một trong những cái địa điểm mà không chỉ là nó đẹp, nó là một cái nét đẹp theo thời gian. Đó chính là nhà cổ Bình Thủy ở làng cổ Long Tuyền. Hình như nhà cổ Bình Thủy là một trong những bối cảnh để quay phim người tình đúng không? Chính xác, đây còn là một trong những cái phim trường đã từng quay rất nhiều bộ phim ở Việt Nam. Ví dụ như là bộ phim Công tử Bạc Liêu.
Người đẹp Tây Đô, những nẻo đường Phù Sa. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu những cái nét đặc sắc chính ở trong nhà cổ Bình Thủy nha. Ngân thấy là cái kiến trúc của ngôi nhà cổ này khá khác so với những ngôi nhà cổ mà Ngân từng biết á. Ngôi nhà này nó có một cái nét độc đáo từ cái kiến trúc phương Tây và phương Đông kết hợp. Thứ nhất á, khi mà Ngân bước vào cái hàng rào đó, chúng ta bước đi vào, đó là một cái kiến trúc của phương Tây. Kiến trúc theo kiểu là những cái hàng rào Pháp rất là sang trọng và đẳng cấp. Khi mà đi gần đến căn nhà đó, chúng ta sẽ đi qua 2 dãy hành lang. Ở phía trước nhà cũng là kiến trúc Pháp. Tuy nhiên cái kiến trúc của phương Đông vẫn còn giữ lại, đó chính là khu vực lót gạch. Đây toàn bộ đều là những cái gạch tàu. Và thêm một cái nữa, chủ nhà này muốn giữ lại những cái nét gọi là Nam Bộ nhất có thể. Tại vì ngày xưa khu vực làng cổ Long Tuyền này á thì nước ngập rất là nhiều. Ở phía trước chúng ta là cái con sông, nên do đó họ xây dựng á cái nhà chính cao hơn 1 mét so với cái sân vườn. Nó cũng khá là hay. Cho tôi hỏi nè, là Ngân họ gì à? Ngân họ Quỳnh. Ngân họ Quỳnh, đúng không? Rồi thường đi vào trong đây á thì sẽ có tiền vé tham quan. Nếu mà họ Dương á sẽ được miễn phí, còn họ Quỳnh sẽ tính tiền gấp đôi. Ủa, mình nghĩ là không tính tiền gấp đôi đâu, chỉ là những cái người mà mang họ khác thì sẽ là thu phí, còn nếu mà người mang họ Dương thì sẽ được miễn phí, đúng không? Rồi, thực ra thì cái phí á, nó cũng chỉ là mình xin phép chủ nhà vào tham quan, họ sẽ không có giới hạn cái thời gian. Những ngôi nhà ở miền Tây ngày xưa thì có 3 gian là chủ yếu, mà ở đây ngôi nhà được xây dựng tới 5 gian. Phía bên trong á thì cái gian chính á, là để tiếp khách, cũng là xây dựng theo kiểu 5 gian cho rộng rãi với cái phong cách gọi là Pháp châu Âu, rất là hiện đại sang trọng để dành tiếp khách. Kế tiếp á, là cái không gian thờ cũng được xây dựng là 5 gian luôn. Tuy nhiên một cái rất là đặc sắc ở trong ngôi nhà này, đó chính là những cái món bảo vật phía bên trong. Khi đến thăm nhà cổ Bình Thủy, du khách sẽ được dịp xuyên không về thế kỷ 20, đắm chìm trong cuộc sống sang giàu tràn ngập từ mọi góc nhìn. Những chi tiết kiến trúc độc đáo như cầu thang uốn lượn, đồ nội thất cổ điển, những tác phẩm nghệ thuật tinh xảo tạo nên một không gian quý tộc và đặc sắc. Cổng chính của đền thờ vua Hùng được làm bằng đá với 2 cánh chim hạc. Hai bên chào đón du khách từ 4 phương tề tựu về đây dâng hương, chiêm bái. Đền chính mô phỏng trống đồng cách điệu với khối vuông tròn theo quan niệm dân gian trời tròn đất vuông. Ở khu vực này thì rất là nhiều cái hạng mục để mình tham quan. Tuy nhiên cái khu vực chính mà nhiều người vào đây đó chính là cái khu vực thờ chính điện. Tại vì ở đây được thiết kế với cái hình đó là cái mặt trống đồng cách điệu. Nó độc đáo ở chỗ á, là những cái cánh cung của trống đồng đó. Thì nếu mà Ngân đếm được cái số cánh đó thì tổng cộng là có 18 cánh. Có phải là tượng trưng cho 18 đời vua Hùng không? Đúng rồi, chính xác. Và kế tiếp nữa là từ những cái khoảng trống từ ở phía trên, giữa cho đến phía dưới. Thì nếu là con số 18, trên dưới giữa thì là 3 khoảng trống. Vậy 18 cánh mà nhân cho 3 khoảng trống thì chúng ta có bao nhiêu ô trống nha? 54. Đúng, chính xác, đó chính là 54 dân tộc, đúng không? Đúng, chính xác, đó chính là tượng trưng cho 54 dân tộc anh em chúng ta. Tuy nhiên cái mà Ngân dễ thấy nhất đó chính là cái khu vực xung quanh hồ nè, thì có đặt 54 cái trụ đồng, thì cũng tượng trưng cho 54 dân tộc anh em. Và đây được xem là một trong những cái công trình kiến trúc nằm trên cái diện tích là 39.000 m². Nên do đó là mình dạo một vòng phải nói là mình thấy cái sự đồ sộ và rộng lớn của nó mức độ nào. Thêm nữa thì đây là công trình phải nói là nó tương đối mới thôi. Mới được khánh thành vào ngày 6 tháng 4 2022 và chính thức cho tham quan vào ngày 7. Chúng ta thường là dù ai đi ngược về xuôi nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3,
Tuy nhiên là giỗ tổ mà đền vua Hùng ở ngoài Phú Thọ đó thì Đắk Bắc rất là xa, nên do đó hiện tại bây giờ có một ngôi đền Hùng ngay tại khu vực thành phố Cần Thơ, rất tiện lợi cho con em miền Nam mỗi dịp giỗ tổ đều tập trung về đây. Tham quan đền thờ vua Hùng, du khách có cơ hội hiểu thêm về lịch sử và truyền thống nói chung và những đóng góp to lớn của vua Hùng đối với lịch sử dân tộc Việt Nam nói riêng. Những biểu tượng và hình ảnh ở đền thờ vua Hùng mang đậm giá trị văn hóa và tín ngưỡng của dân tộc. Bên trong đền thờ, các tòa tháp và cột được trang trí bằng hoa văn trống đồng tinh tế, với hàng loạt các họa tiết như ngôi sao, chim lạc, chim hồng, các biểu tượng nhạc cụ, các loại trang phục cổ xưa, hình ảnh nhà sàn dân tộc và những biểu tượng văn hóa trống đồng được khắc trên bề mặt, tạo nên một không gian trang nghiêm và truyền cảm hứng. Bằng sự khéo tay của những nghệ nhân, những họa tiết được chạm khắc trên bề mặt đền thờ tạo sức hút và gây ấn tượng nhất định với khách tham quan, giúp chúng ta có những cảm nhận sâu sắc về những giá trị truyền thống và lòng tự hào dân tộc. Từ sáng tới giờ đi tham quan á thì Ngân có thấy mệt không? Mệt thì cũng không mệt lắm, nhưng mà nếu bây giờ nha, có cái chỗ nào cho mình dừng chân, nghỉ ngơi coi như là nạp năng lượng vậy đó, rồi tiếp tục thì sẽ hay hơn. Rồi, ok. Với cái sự hào sảng của người miền Tây và cái sự hiếu khách của người miền Tây thì Thoại xin phép được mời Ngân và đặc biệt là Thoại sẽ khao nha. Chúng ta sẽ đi uống một cái quán cà phê mà mình sẽ không ngồi ở phía dưới. Mình sẽ ngồi ở đâu thì mời Ngân sẽ đi theo Thoại. Ok không? Nha. Hợp vậy. Ok, mời vào. Với lối thiết kế tủ chim độc đáo, tầm nhìn rộng rãi, trải nghiệm ngồi trên cây, thưởng thức nước uống trong không gian yên bình, ngắm nhìn cảnh quan xung quanh, mang lại cảm giác mới lạ và hứng thú. Mà hiện tại mình đang lơ lửng ở trên cây. Ngân thấy cái view ở đây như thế nào? Mình có thể là ngắm ra được sông Hậu nè. Trời, quá tuyệt vời đi chứ. Những cái địa điểm mà Thoại mà dẫn Ngân tới á, toàn là những địa điểm đặc biệt không mà. Như là quán cà phê này, Ngân không nghĩ là thí dụ như mà có những quán cà phê cũng là nhìn ra bờ sông được luôn. Nhưng mà nó chỉ là ngồi ở dưới gần bờ sông thôi, chứ không có nghĩ là ngồi trên một cái cây như vậy. Với lại là buổi hơi chiều chiều á, nhìn ra bờ sông Hậu nha, không khí khá là lãng mạn luôn á.